Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 4 giờ sáng, nhận được một cuộc gọi. Mẹ, sáng mai đừng đi đường Thủy Nam. Bên kia điện thoại có tiếng một cô bé đang vội cắt âm thanh. Tôi cấm cúp điện thoại. Bởi vì tôi không có con. Ngày hôm sau, tôi đến công ty trên đường Thủy Nam như thường lệ. Đột nhiên người đàn ông đi ngang qua lấy ra một con dao. Đâm vào trái tim tôi, đau lạnh. Cảm giác lưỡi dao đâm vào tim quá thật. Dũng cảm mở mắt, giữ vị trí trái tim. Trái tim đang đập. Tôi còn sống. Tôi trông giống như một mảnh tối xung quanh. Đây là căn phòng tôi quen thuộc, giường quen thuộc. Chẳng lẽ vừa rồi chỉ là một giấc mơ? Chắc là một giấc mơ. Tôi vừa tốt nghiệp đại học năm ngoái. Bạn trai cũng không. Con gái đâu ra? Tôi đưa tay chạm vào điện thoại. Rất nhanh chạm vào màn hình điện thoại di động. Tôi cau mày nhìn thời gian hiển thị trên điện thoại. Nhanh chóng nhảy đến đúng 4 giờ. Đột nhiên điện thoại đổ chuông. Một cuộc gọi đến. Tôi không thể không nghĩ đến cảnh tượng trong mơ. Trong lòng có chút bận rộn. Tạm dừng một chút. Vẫn trả lời cuộc gọi đó. Mẹ ơi, không phải con bảo mẹ đừng đi đường Thủy Nam sao? Bên kia điện thoại truyền đến giọng nói non nớt của cô bé, với sự háo hức, giống như âm thanh trong mơ. Đó không phải là một giấc mơ sao, mà là những gì tôi thực sự đã trải qua. Tôi chết rồi thì thời gian trở về. Trở lại trước khi chết. Mẹ, để con nói lại. Đừng đi đường Thủy Nam nữa. Điện thoại nhanh chóng cúp máy. Tôi thậm chí không kịp hỏi ra nghi vấn trong lòng. Tôi không có con gái. Cô bé bên kia điện thoại là ai vậy? Khi tôi gọi lại, đó là số trống. Lạ thật. Đầu tôi đang nổ tung. Không ngủ được nữa. Cứ như vậy mở mắt đến bình minh. Tôi nhìn bản thân tiều tụy phản chiếu trong gương. Tùy tiện thu dọn một chút rồi ra khỏi cửa. Nhà tôi thuê ở làng trong thành phố. Môi trường hơi tệ, nhưng có những chỗ tốt khác. Ví dụ như tiền thuê nhà rẻ, gần công ty. Tôi từ đây đến công ty chỉ mất 20 phút đi bộ. Tất nhiên là phải đi từ đường Thủy Nam. Nếu đổi đường khác thì phải đi đường vòng. Ít nhất là khoảng 40 phút. Nghĩ về cảm giác dao đâm vào tim, tôi sợ hãi. Không muốn cảm nhận lần thứ hai nữa. Tôi nghĩ rồi, cuối cùng chọn taxi. Tôi đi đến ngã tư, chờ một chút. Đón xe của tôi mới đến. Tôi lên taxi, ngồi xuống sau xe và nhắc nhở tài xế đừng đi đường Thủy Nam. Trên đường nhận được điện thoại của lãnh đạo. Nói chuyện một lúc về công việc. Lãnh đạo của tôi cực kỳ nghiêm khắc. Nói chuyện với anh ấy về công việc phải có tinh thần 12 phần. Nếu không nói sai một chút sẽ bị chỉ trích. Cho nên tinh thần của tôi rất căng thẳng. Xử lý xong lãnh đạo, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhìn xung quanh, cảm thấy rất lạ. Nhưng tôi cũng không quan tâm. Ngoại trừ đường Thủy Nam, những con đường khác tôi rất ít đi. Tôi ngẩng đầu nhìn tài xế. Vẻ mặt tôi đột nhiên đóng băng. Tài xế đeo khẩu trang, chỉ lộ ra một đôi mắt. Nhưng đôi mắt đó, nhưng người đã đâm con dao nhọn vào tim tôi cũng giống hệt như vậy. Nỗi sợ hãi hiện lên trong tim tôi. Tôi có việc gấp. Tôi muốn xuống xe. Tôi vội vàng nói. Tài xế không để ý đến tôi, mà là đạp mạnh vào cửa bạc. Trong tiếng hét của tôi, chiếc xe lao xuống sông. Tiếng động lớn, lực đẩy mạnh. Lục phủ ngũ tạng như là vỡ vụn. Tôi nhanh chóng mất ý thức. Tôi ngồi dậy trong bóng tối, thở hổn hển. Tôi chạm vào điện thoại của mình 3:59. Tôi đã trở lại. Chắc chắn rồi, tôi bị mắc kẹt trong vòng lặp. 1 phút nữa, cô bé đó sẽ gọi cho tôi. Cô bé đó là ai vậy? Và kẻ đã cố giết tôi, nếu là có tính toán trước, lẽ ra phải đợi tôi ở đường Thủy Nam mới đúng. Làm sao anh ta biết tôi sẽ đi taxi? Lại vừa vặn nhận được đơn hàng của tôi. Hắn lái xe từ trên cầu xuống sông. Cây cầu đó cách mặt sông ít nhất là 40-50 mét. Khoảnh khắc rơi xuống sông là cái chết. Tôi chết thì hắn cũng không sống nổi. Rốt cuộc là thù gì? Muốn chết cùng tôi? Tôi đã là một cô gái tốt từ khi còn nhỏ, không đắc tội với người điên nào đâu. Trong lòng tôi có rất nhiều thắc mắc. Bây giờ hãy giải quyết thắc mắc đầu tiên. Tìm ra danh tính của cô gái nhỏ đó. Tôi nhìn thời gian trên điện thoại, lo lắng chờ đợi. Đột nhiên số thời gian trên điện thoại nhảy lên. Đúng 4 giờ. Điện thoại đổ chuông. Cuộc gọi đó lại đến.
Tôi nhanh chóng nghe máy. Bạn là ai? Lần này tôi hỏi trước. Mẹ ơi, con là con gái của mẹ. Bên kia điện thoại, giọng trẻ con quen thuộc vang lên. Tôi chưa kết hôn, không có con gái. Bạn có bị bắt cóc không? Người xấu WeChat, bạn gọi cho tôi. Tôi đã hỏi một vài câu hỏi. Mẹ, con không bị bắt cóc. Con là con gái mẹ. Con muốn cứu mẹ. Hắn nói, giọng nói đột nhiên trở nên khẩn trương và hoảng sợ. Mẹ ơi! Hắn đến rồi, con đi đây. Trong nháy mắt điện thoại đã cúp máy rồi. Lại là hắn là ai? Nếu nó là con gái tôi, bên cạnh đứa trẻ, tại sao không phải là tôi trong tương lai, mà là vì sao con của hắn lại sợ hắn như vậy? Mục đích của hắn là gì? Tôi nằm trên giường, đầu óc rối bời. Cuộc gọi đó không có gì. Tôi vẫn không biết cô bé đó là ai. Nếu nó bị bắt cóc, nên hỏi người thân của nó xin tiền. Sao lại gọi cho tôi? Con nói có thư thông báo trước. Mục đích của hắn là gì? Tôi không hiểu. Mở mắt lần nữa cho đến bình minh, vì cô bé không có manh mối. Chỉ có thể kiểm tra từ kẻ muốn giết tôi. Báo cảnh sát đối phương không có sự thật phạm tội. Tôi không thể nói là mơ thấy đối phương muốn giết tôi. Cảnh sát sẽ nghĩ tôi điên, sẽ không bắt hắn. Cho nên chuyện này chỉ có thể tự tôi đi kiểm tra. Chỉ tìm ra kẻ đã giết tôi mới có thể chủ động thoát khỏi số phận bị giết. 4 giờ sáng, tôi nhận được một cuộc gọi. Sáng mai đừng đi đường Thủy Nam. Bên kia điện thoại có tiếng một cô bé đang vội cắt âm thanh. Tôi cấm cúp điện thoại, bởi vì tôi không có con gái. Ngày hôm sau, tôi đến công ty trên đường Thủy Nam như thường lệ. Đột nhiên người đàn ông đi ngang qua lấy ra một con dao, đâm vào trái tim tôi, đau lạnh. Cảm giác lưỡi dao đâm vào tim quá thật. Đường phố gấp, ngày hôm sau sáng sớm. Trước tiên tôi đã gửi tin nhắn cho lãnh đạo xin nghỉ phép, sau đó gọi điện thoại cho công ty đặt xe. Tôi đã có một cái gì đó xảy ra trước đây, bị mất trên taxi. Mất hay là vật có giá trị. Tôi đã có thói quen từ đó. Cho dù đó là taxi hay thuê xe, hãy chắc chắn để ghi lại biển số xe, nên tôi nhớ biển số xe. Tôi đã gọi điện thoại cho chủ tịch công ty đặt xe, nói rằng anh ta bị mất một cái gì đó trên chiếc xe này. Tôi sẽ sớm nhận được điện thoại của tài xế. Tôi nhanh chóng gọi cho tài xế, nói tôi có cái gì đó trong xe của anh ta. Tôi vốn là giữ thái độ thử xem. Là điện thoại của một người hâm mộ phải không? Bên kia điện thoại truyền đến giọng nói của một người đàn ông trung niên. Phải. 5.000 tệ, tôi sẽ gửi cho bạn. Tôi đã hứa với anh ấy và hẹn địa điểm rồi. Cúp điện thoại đi. Tôi đang suy nghĩ. Tài xế xe buýt cố tình giữ điện thoại di động, chắc là muốn tống tiền một khoản. Người này hoặc là tham tiền, hoặc là thiếu tiền. Hắn giết tôi vì tiền. Tôi không có tiền. Chẳng lẽ là có người bỏ tiền ra mua mạng của tôi? Tôi mang theo thứ gì đó để tự vệ. Đặc biệt mang theo một cái túi. Đây là khi tôi sống một mình, sẽ đảm bảo an toàn chuẩn bị. Sau khi sẵn sàng, tôi đi về phía chỗ đã hẹn. Gần một khu chợ nhỏ, rất gần nơi tôi sống. Hơn nữa người cũng tương đối nhiều, lúc nào cũng được an toàn. Mắt tôi nhìn xung quanh. Khi có người lạ xuất hiện, tôi sẽ xem thêm vài cái nữa. Tôi đến rồi. Điện thoại nhận được tin nhắn. Tôi không khỏi căng thẳng. Nhìn xung quanh. Người đàn ông đã giết tôi thì gầy gò, kích thước vừa phải, khoảng 170. Lúc này có một người lạ đi về phía tôi. Chiều cao thì đúng, nhưng cân nặng ít nhất gấp 3 lần người hôm qua. Đi thẳng đến trước mặt tôi. Bạn là cô Chu à? Tôi nhìn anh ta hỏi một chút. Bạn là sư phụ Chu? Hắn gật đầu, cầm một chiếc điện thoại màu hồng, hỏi tôi tiền mặt hay chuyển khoản. Tôi nhìn vào điện thoại, nói không phải của tôi, rồi vội vã bỏ chạy. Tài xế kia chửi thề ở phía sau. Tôi đã chạy rất lâu rồi. Thấy tài xế không đuổi kịp, tôi thở phào nhẹ nhõm. Tài xế của chiếc xe này không phải là hung thủ, đó là kẻ giết người đã lấy trộm xe của tài xế. Người đó là ai? Mắt tôi nhìn quanh. Bây giờ tôi đang ở sâu trong khu dân cư. Nhìn lên, đột nhiên nhìn thấy trên lầu có một bóng người quen thuộc. Là anh ta đeo khẩu trang. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng tôi luôn cảm thấy anh ấy đang cười.
và cười kỳ lạ. Hắn nâng một vật thể lên, đập xuống đỉnh đầu tôi. Khoảnh khắc đó, đầu tôi trống rỗng. Muốn chạy, nhưng đầu nhanh chóng truyền đến một cơn đau dữ dội. Mất ý thức trong nháy mắt. Tôi ngồi dậy, vô thức đi sờ đầu của mình. Vẫn còn cảm giác đau đớn đó, nhưng đầu vẫn còn nguyên vẹn. Tôi đã trở lại. Tôi vội vàng cầm điện thoại lên. Quả nhiên 3 giờ 59 phút. Lạ thật. Kẻ giết người giống như dự đoán trước những gì tôi sẽ làm, sau đó đợi ở đó trước để giết tôi. Hắn là ai? Tại sao lại giết tôi? Làm thế nào anh ta dự đoán nơi ở của tôi? Điện thoại đổ chuông. Đặc biệt tận tâm trong đêm yên tĩnh, điện thoại của cô bé gọi đến. Tôi vội vàng nhận. Mẹ ơi! Bạn là con gái của tôi. Nhưng tôi không có con gái. Khi trải qua một loạt những điều kỳ lạ, một ý tưởng nảy ra trong đầu tôi. Bây giờ là năm nào ở chỗ bạn? Mẹ ơi, bây giờ là năm 2027. Tiểu Đồng năm nay 3 tuổi rồi. Đứa trẻ 3 tuổi có nghĩa là nó sinh năm 2024. Bây giờ là năm 2022, cho nên đứa trẻ được sinh ra 2 năm sau đó. Cô bé, bạn là con gái tương lai của tôi. Đứa trẻ gọi cho tôi là điện thoại xuyên thời gian. Mẹ nhất định phải cố gắng sống, nếu không sẽ không còn bỏ nữa. Đúng rồi mẹ, ngày mai đừng ra ngoài, cứ ở nhà. Đúng rồi. Ngay sau đó điện thoại bị cúp. Tiểu Đồng nói còn chưa nói xong. Người đàn ông bị sao vậy? Tiểu Đồng chưa nói xong câu nói kia rốt cuộc là cái gì? Đầu óc tôi càng ngày càng loạn, hoàn toàn không hiểu. Tâm trí tôi rối bời. Gần sáng mới ngủ mê man. Lúc tôi thức dậy là 7 giờ sáng. Tôi nhớ đến lời khuyên của trẻ em, đừng ra ngoài. Sau 3 lần luân hồi, cho dù tôi đi con đường nào, người đó sẽ tìm thấy tôi, sau đó giết. Cho nên trốn ở nhà hẳn là an toàn nhất. Tôi cầm điện thoại lên, đã gửi cho lãnh đạo một tin nhắn xin nghỉ phép. Trong nháy mắt, điện thoại của lãnh đạo gọi đến. Lãnh đạo này của tôi rất kỳ lạ, nói là coi tôi như người của mình, nhưng công việc vất vả gì cũng giao cho tôi. Nhưng chưa bao giờ tăng lương cho tôi. Công ty có cơ hội tăng lương mỗi năm một lần, hắn cũng cố ý không nhắc tới. Nghĩ về những điều này, tôi trực tiếp cúp điện thoại. Bữa sáng tôi ăn sau khi rửa mặt. Cửa đã khóa rồi. Tôi vẫn có chút không yên tâm, di chuyển tủ giày để chặn cửa. Tôi nhìn về phía tủ giày, luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Lại một lúc không nghĩ ra được, cửa bị đóng chặt. Trái tim tôi an toàn hơn một chút. Ngồi trên ghế sofa trong phòng khách lặng lẽ chờ đợi. Có phải sống sót qua ngày hôm nay không? Tôi sẽ an toàn. Tôi không thể cứ trốn ở nhà. Nếu tôi chưa chết, nếu không có vòng lặp lại, Tiểu Đồng còn gọi cho tôi không? Nếu gọi, tôi nhất định phải hỏi rõ ràng. Vậy ai đang cố giết tôi? Tâm trí tôi rối tung lên. Đột nhiên tôi tự hỏi tại sao có gì đó không ổn trong tủ giày. Tôi thường đặt đầu giày hướng vào trong và gót giày hướng ra ngoài. Nhưng vừa rồi có một đôi giày. Có ai đó đã chạm vào giày của tôi. Chẳng lẽ trong phòng này của ta có một người ẩn nấp? Lúc này có tiếng gõ cửa, làm tim tôi đập loạn nhịp. Cô Chu, tôi là bảo vệ tài sản. Mở cửa ra. Ngoài cửa có tiếng một người đàn ông. Tôi nghe thấy âm thanh này, vội vã đi về phía cửa. Vừa định tháo tủ giày ra, động tác đột nhiên dừng lại. Bên ngoài thật sự là bảo vệ sao? Nếu kẻ muốn giết tôi giả vờ thì sao? Trong khoảnh khắc do dự của tôi, tiếng gõ cửa càng ngày càng lớn. Tiểu Chu, tôi là bảo vệ. Khi tôi vừa mở camera giám sát, thấy một người đàn ông vào phòng bạn. Người đàn ông mặc đồ đen, đeo khẩu trang, lén lút. Nhìn thì không phải người tốt. Bạn đang gặp nguy hiểm, mở cửa đi. Tâm trí tôi càng rối loạn. Đầu tiên là hướng của đôi giày, khiến tôi nghi ngờ có người trong nhà. Nhưng lời nói của nhân viên bảo vệ này cũng đầy sai lầm. Trước đây tôi từng có kinh nghiệm bị cậy khóa, cho nên khi thuê nhà tôi chỉ đưa ra một yêu cầu, chính là khóa cửa phải đổi. Tôi và chủ nhà mỗi người trả 400 tệ, thay đổi khóa điểm nâng cao. Loại khóa này chắc chắn hơn khóa thông thường, nhưng ổ khóa này không có dấu vết bị cậy. Làm thế nào mà đối phương vào được đây? Vì vậy, tôi chắc chắn rằng nhân viên bảo vệ đang nói dối. Hoặc anh ta không phải là nhân viên bảo vệ,
Sau một lúc, tiếng gõ cửa cuối cùng cũng dừng lại. Tôi nghe tiếng bước chân rời đi. Nhẹ nhõm. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, trái tim tôi nhắc lại. Tôi nghe tiếng cửa tủ quần áo mở ra từ phòng ngủ. Không biết có phải là tâm lý không? Tôi hình như nghe thấy tiếng bước chân lờ mờ ra khỏi phòng ngủ, đi về phía tôi. Tôi vội vàng quay lại. Phía sau trống rỗng không có ai. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Hình như là tâm lý. Tôi đi về phía phòng ngủ. Cửa tủ đã mở. Nhưng đây là nhà cũ. Cửa tủ lão hóa tự mở ra cũng là chuyện thường xảy ra. Tôi vừa định đóng cửa lại, đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân. Lần này tiếng bước chân rất thật. Tôi vừa quay đầu liền nhìn phía sau đứng một người. Đeo khẩu trang không nhìn rõ mặt. Anh ta giơ cao cây gậy bóng chày, đập vào đầu tôi. Tôi mở mắt lần nữa, chạm vào trán còn nguyên vẹn của mình, thở hổn hển. Tôi nhìn vào thời gian 3:59. Tôi có 1 phút để suy nghĩ. Có vẻ như trốn ở nhà cũng không an toàn. Vòng lặp trước. Suy nghĩ của tôi là đúng. Tôi phải tìm ra kẻ muốn giết tôi. Bắt đầu trước là Mạnh. Vậy, tôi phải hỏi nhiều tin tức nhất từ trẻ em. Tôi nghĩ về mấy cuộc gọi trước. Thời gian đàm thoại khoảng 25 đến 30 giây. Sau thời gian này, anh ta sẽ xuất hiện. Tiểu Đồng rất sợ hắn sẽ lập tức cúp điện thoại. Vậy, tôi có 30 giây để nói chuyện với cậu bé. Đến lúc 4 giờ, điện thoại của đứa trẻ gọi đến. Mẹ ơi! Nhóc con, đừng nói chuyện. Trả lời tôi 2 câu hỏi. Thứ nhất, lần này hắn sẽ giết tôi như thế nào? Mẹ đi tàu điện ngầm đến đồn cảnh sát. Hắn đẩy mẹ nó xuống đường ray. Thứ hai, có phải chỉ cần tôi sống qua ngày hôm nay không? Có thể nhảy ra khỏi vòng lặp. Vâng mẹ. Ngay sau đó điện thoại cúp máy. Cũng được. Lần này tôi đã hỏi được thông tin tôi muốn biết. Chỉ cần tôi sống qua ngày hôm nay, tôi có thể thoát ra khỏi vòng lặp. Nếu chỉ là trốn, tôi quá thụ động. Mấy lần trước tôi đều thất bại. Chỉ có chủ động tấn công mới có cơ hội sống sót. Mấy lần này tôi phát hiện ra một quy luật. Miễn là tôi đi theo con đường cũ, người đó sẽ giết tôi theo cách đã định trước. Ví dụ như lần bị đâm chết trên đường Nam Thủy, sau đó đi taxi. Người đó giống như phán đoán trước, chọn một cách mới để giết tôi. Tôi tìm tài xế taxi cũng vậy. Bởi vì ý thức chủ quan của tôi đã thay đổi quỹ đạo, bên kia cũng áp dụng phương thức mới. Nhưng nếu tôi không thay đổi, sẽ đi theo cách bị giết mà Đồng Đồng nói. Điều đó cho tôi quyền chủ động. Vì vậy, chu kỳ này, tôi quyết định đi tàu điện ngầm đến đồn cảnh sát theo lời Đồng Đồng nói. Tôi đã tìm kiếm đồn cảnh sát gần nhất. Chặn tiếp theo ở ga tàu điện ngầm, nhưng có một điểm đáng ngờ. Tại sao tôi không chọn gọi cảnh sát, tự mình đến đồn cảnh sát? Thật kỳ lạ. Vẫn còn quá nhiều thắc mắc. Quên đi. Không nghĩ được thì không muốn nữa. Nghỉ ngơi đi. Ngày mai có một trận chiến. Tôi nhắm mắt lại. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi cố ý mặc áo gió. Trong túi có đèn pin. Và thay một đôi giày leo núi chống trượt để đi ra ngoài. Vào ga tàu điện ngầm, tim tôi đập thình thịch. Và khi đứng bên cạnh sân ga, tôi đang đổ mồ hôi. Thân thể đều không tự giác run rẩy. Tôi dường như đang tập trung chờ xe. Ánh mắt khóe mắt vẫn quét về bốn phía. Chờ bóng người quen thuộc xuất hiện. Tôi quét màn hình. Còn 40 giây nữa là chuyến tàu tiếp theo đến. Xem các con số đếm ngược, trong lòng tôi càng ngày càng căng thẳng. Đột nhiên tôi thấy một bóng người tiến về phía tôi. Chính là hắn đi thẳng về phía tôi. Đột nhiên đưa tay về phía tôi, và tôi lập tức lấy đèn pin trong túi ra. Nhìn vào mắt anh ấy, hắn hơi mất cảnh giác. Tôi nhanh chóng đẩy anh ta một cái, đẩy anh ta vào đường ray. Lúc hắn bị đẩy xuống, mặt nạ trên mặt anh ta rơi xuống, tôi thấy rõ mặt hắn. Trái tim tôi bị sốc, cực đoan. Đó là một khuôn mặt mà tôi không thể ngờ được. Khuôn mặt đó rất quen thuộc. Tôi đã thấy nó vô số lần. Trong gương là khuôn mặt của chính tôi. Tôi ngất đi. Khi tỉnh dậy thì thấy mình đang ở bệnh viện. Mùi nước khử trùng tràn ngập miệng mũi. Tôi vội vàng đi sờ điện thoại của mình. Khi nhìn thấy thời gian, trong lòng hiện lên niềm vui của kiếp sau. 4 giờ, nhưng ngày đã là ngày mùng 4 tháng 9 rồi. Tôi nhảy ra khỏi vòng lặp ngày mùng 3 tháng 9. Đến ngày mùng 4 tháng 9, chắc chắn rồi, giết kẻ đã giết tôi sẽ thoát ra khỏi vòng lặp. Tôi che mặt không khỏi khóc. Không cần phải chịu đựng điều đó nữa, sợ bị giết bất cứ lúc nào. Đột nhiên tôi nghĩ đến hình bóng đang ở dưới sân ga. Cơ thể cứng đờ, tôi đã giết người. Cố ý giết người. Ngay cả khi tôi muốn tự bảo vệ mình, tôi sợ là phần đời còn lại của tôi có thể phải ngồi tù. Người đó vẫn giống hệt tôi.
Hắn là ai? Tôi có chị gái hay em gái sinh đôi? Tại sao hắn lại muốn giết tôi? Tôi không ngủ được, không ngừng lướt các Weibo và các diễn đàn lớn. Không lướt thấy tin tức có người bị đẩy xuống ga tàu điện ngầm. Tin tức có bị ép không? Tin tức có thể bị đè xuống, nhưng cảnh sát sẽ tìm tôi. Tôi đợi đến ngày hôm sau. Vẫn không có cảnh sát đến tìm tôi. Cái quái gì thế này? Tôi cảm thấy bất an cả buổi sáng. Cuối cùng vẫn không thể tránh khỏi sự tra tấn của lương tâm. Đến đồn cảnh sát tự vệ. Trong đồn cảnh sát, tôi đã mô tả chi tiết những gì đã xảy ra trong thời gian này. Chắc chắn rồi, cảnh sát nhìn tôi như một thằng điên. Lúc 7:15 sáng hôm qua, tại trạm xuất phát của tuyến 12, tôi đẩy một người xuống sân ga. Thấy tôi nói chắc chắn, cảnh sát đã điều tra. Tôi đợi đến trưa, kết quả điều tra cũng được công bố. Chúng tôi đã kiểm tra camera giám sát. Bạn không đẩy người xuống sân ga, cũng không có ai trên mặt đất. Tai nạn ở ga tàu. Trên mặt tôi có vẻ sốc. Làm sao có thể? Tôi đã giết người. Bạn có bị ảo giác do áp lực công việc quá lớn không? Chúng tôi khuyên bạn nên đến bệnh viện xem. Khi tôi bước ra khỏi đồn cảnh sát, nó giống như một giấc mơ. Chẳng lẽ những gì xảy ra trước đây đều là giả? Tôi thực sự bị ảo giác. Sau đó tôi từ chức. Nghỉ ngơi một thời gian, tinh thần tốt hơn rất nhiều. Cũng dần dần từ trong bóng tối của chuyện này đi ra. Năm mới, tôi hỏi mẹ tôi về hai chị em sinh đôi. Mẹ tôi chắc chắn bảo tôi đừng nói về chuyện sinh đôi nữa. Chị gái và em gái đều không có. Tôi coi chuyện này như một giấc mơ. Sau đó tôi gia nhập một công ty mới. Một lần tan làm, tôi bị một tên côn đồ chặn lại. Một người đàn ông trẻ đã cứu tôi. Sau đó chúng tôi đã ở bên nhau. Chúng tôi yêu nhau và sống chung. Hẹn ngày Quốc khánh cùng nhau đi gặp bố mẹ. Cuối tháng 9, một điều làm tôi mất cảnh giác. Tôi có thai. Nhìn vào hai thanh trên que thử thai, tôi có tâm trạng lo lắng và vui vẻ. Gọi cho bạn trai rồi, nhưng không ai trả lời. Tôi có chút bất ngờ. Trước đây dù là tôi gửi tin nhắn hay gọi điện thoại, bạn trai đều là dây trả lời. Tôi thường trêu chọc anh ấy, mỗi ngày như chờ điện thoại của tôi vậy. Không cần đi làm sao? Điện thoại của bạn quan trọng hơn công việc. Hắn luôn cười, trong ánh mắt tràn đầy hư hỏng. Tôi gọi thêm 2 lần nữa, vẫn chưa kết nối. Tôi nghĩ mọi người luôn có những lúc đặc biệt. Có thể bận, có thể không mang theo điện thoại di động. Ngược lại, trước đó tôi một cuộc điện thoại anh ta lập tức trả lời. Có gì đó không ổn, nhưng suốt cả ngày, bạn trai tôi không gọi lại cho tôi. Tôi dần trở nên bất an. 7 giờ tối, bạn trai lần đầu tiên không về. Tôi không thể không đưa cho công ty của anh ấy. Lễ Tân gọi rồi. Trước đây tôi từng đến công ty của Hứa Trạch, muốn qua số điện thoại di động của quầy lễ tân. Hứa Trạch, công ty chúng tôi không có người này. Tôi sửng sốt. Tôi thức cả đêm không ngủ được. Ngày hôm sau tôi đến công ty của Hứa Trạch, bộ phận kỹ thuật của Hứa Trạch. Kết quả tôi đã hỏi lại tất cả mọi người trong bộ phận kỹ thuật. Không ai biết Hứa Trạch. Lạ thật. Trong lòng tôi không nói nên lời. Người đẹp, tôi nhớ bạn. Một trong những thanh niên đột nhiên đến. Tôi cũng nhận ra hắn. Hôm đó tôi đến công ty Hứa Trạch tìm anh ta, vô tình đụng phải người thanh niên này. Hứa Trạch nhìn thấy vậy vội vàng đến giúp tôi. Hôm đó bạn đụng phải tôi, người đến giúp tôi là Hứa Trạch. Tôi còn bận. Hôm đó chỉ có một mình bạn, không ai giúp bạn cả. Nhưng bạn hời lạ, một mình nói chuyện với chính mình. Người trẻ tuổi nói. Thấy tôi mặt trắng bệch, đột nhiên dừng điện thoại lại. Tôi bước ra khỏi công ty. Trong công ty này không có Hứa Trạch. Ngay cả trong miệng của họ, Hứa Trạch không tồn tại. Tôi lại đến căn nhà mà Hứa Trạch thuê trước đó. Tài sản nói đó là nhà giết người. Kiểm soát ở đó mấy năm rồi không có ai ở. Chẳng lẽ Hứa Trạch thật sự không tồn tại? Tất cả đều là ảo giác của tôi. Tôi đã đi gặp bác sĩ tâm lý. Trong nhà có dấu vết cuộc sống của Hứa Trạch. Bàn chải đánh răng và khăn tắm đều là 2 phần. Tôi kể lại, nếu đó là ảo giác, tại sao lại có dấu vết cuộc sống của Hứa Trạch? Cô Chu, bạn đã bao giờ nghe nói về tính cách chia rẽ chưa? Hứa Trạch có thể là nhân cách thứ 2 của bạn. Nhưng tôi có thai rồi. Tôi đưa báo cáo kiểm tra của bệnh viện cho bác sĩ. Báo cáo kiểm tra này là cứu cánh cuối cùng của tôi. Nếu mọi thứ đều là ảo giác, vậy chuyện gì với đứa trẻ này? Bác sĩ tâm lý nhìn vào báo cáo kiểm tra. Một lát sau mới mở miệng. Cô Chu, bạn đã từng bị tấn công chưa? Hoặc một trải nghiệm khó chịu, cho nên mới chia ra một nhân cách bạn trai khác. Điều này làm cho đứa bé trong bụng bạn có lý do hợp lý để tồn tại. Nó cũng giúp bạn thoát khỏi trải nghiệm khó chịu đó. Chu tiểu thư, nhân cách chia rẽ sẽ xuất hiện ảo giác vọng tưởng. Bạn đã từng bị ảo giác trước đây rồi. Bác sĩ nói sẽ chia rẽ nhân cách cho tôi. Các thử nghiệm, tôi trốn khỏi bệnh viện bằng cách đi vệ sinh. Tôi không tin Hứa Trạch là nhân cách bị chia rẽ của tôi. Tôi sẽ chứng minh anh ta có thật. Thời gian tới, tôi không ngừng tìm kiếm dấu vết của Hứa Trạch, nhưng tất cả đều thất bại. Bụng tôi ngày càng to hơn. Bạn bè đều khuyên tôi nên bỏ đứa bé này. Cuối cùng tôi quyết định sinh con. Thứ nhất, tôi thực sự yêu Hứa Trạch. Tôi muốn dùng đứa bé này để chứng minh hắn tồn tại. Thứ hai, tôi nghĩ đến Đồng Đồng. Gọi cho tôi điện thoại xuyên thời gian. Đồng Đồng.
Cảnh sát và bác sĩ đều nói vòng lặp đó là ảo giác của tôi, nhưng tôi luôn nghĩ đó là sự thật. Đồng Đồng đã cứu tôi, nếu không tôi đã chết rồi. Tôi yêu cô bé mà tôi chưa từng gặp, đã gần gũi rồi. Thỉnh thoảng tôi mơ thấy Đồng Đồng, cô bé trong mơ thật đáng yêu. Không nhìn rõ mặt, sau khi mang thai, tôi mơ thấy con bé thường xuyên hơn. Nó sẽ ôm cánh tay tôi, mẹ à, đừng bỏ Đồng Đồng, được không? Mẹ ơi, chẳng lẽ mẹ không mong được gặp Đồng Đồng sao? Tháng 8 năm 2024, tôi sinh một bé gái một mình trong bệnh viện, tên là Đồng Đồng. Tôi đã trở thành một bà mẹ đơn thân, một mình nuôi Đồng Đồng. Mặc dù mệt mỏi nhưng cũng rất hạnh phúc. Đồng Đồng rất hiểu chuyện, lúc còn nhỏ thì ít khi khóc, ngủ vào ban đêm và thức dậy vào ban ngày, giống như lịch trình của người lớn. Đồng Đồng dần lớn lên, trở thành một cô bé khắc ngọc bích. Âm thanh rất giống với âm thanh trong điện thoại. Tôi càng ngày càng cảm thấy vòng lặp đó là thật. Tất cả đã cứu tôi. Cuộc sống của hai mẹ con thật đơn giản và hạnh phúc. Tôi cứ tưởng nó sẽ tiếp tục như thế này. Cho đến khi Đồng Đồng 3 tuổi thì xảy ra tai nạn. Đồng Đồng đi học mẫu giáo năm 3 tuổi. Hôm đó sau khi tan làm tôi đến đón Đồng Đồng như thường lệ, nhưng lại phát hiện Đồng Đồng mất tích. Tôi sợ quá, vội vàng để nhà trường điều chỉnh giám sát. Tôi phát hiện ra rằng Đồng Đồng đã bị một phụ nữ khoảng 50 tuổi người ta mang đi rồi. Tôi đã gọi cảnh sát. Cảnh sát bảo tôi về nhà và chờ đợi. Làm sao tôi có thể yên tâm? Tôi ngồi bên ngoài đồn cảnh sát, lộn xộn. Tôi chợt nghĩ đến chiếc điện thoại xuyên thời gian đó. Chẳng lẽ Đồng Đồng đã bị bắt cóc? Trên điện thoại, anh ta nói anh ta thực ra là kẻ buôn người. Đồng Đồng rất sợ hắn. Chắc chắn đã bị tra tấn vô nhân đạo. Không, nếu là như vậy, vậy thì tôi không bị mắc kẹt trong một vòng tròn lớn hơn sao? Đầu tôi rối tung lên, đau đầu. Mẹ ơi, con đang ở làng Yên Dân, hãy đến cứu con, đừng gọi cảnh sát. Buổi tối tôi đột nhiên nhận được 2 tin nhắn. Tôi nhìn vào 2 tin nhắn đó, tỉnh lại đi. Tôi muốn gọi cảnh sát. Xem tin nhắn thứ 2. Tin nhắn này có 2 khả năng. Một loại là gửi hết, một là do bọn buôn người gửi. Tất cả gửi đi, đừng gọi cảnh sát, phải có lý do của hắn. Bọn buôn người gửi, mục đích là lừa tôi đi bán thêm một người nữa. Chắc chắn không muốn tôi gọi cảnh sát. Tôi do dự một chút, cuối cùng tôi đã gửi cho mẹ tôi một tin nhắn. Tôi sẽ gửi cho bà ấy 3 tin nhắn mỗi ngày. Nếu không gửi thì bảo mẹ báo cảnh sát. Làng Yên Dân, địa chỉ này rất lạ. Tôi mở bản đồ Badu tìm kiếm một chút, tìm thấy 2 làng Yên Dân. Một là thành phố, khoảng 200 km từ đây. Một là những thứ khác từ hàng ngàn dặm. Đồng Đồng bị bắt đi vào buổi tối, cho nên tôi thiên về làng Yên Dân của thành phố này hơn. Tôi xuống lầu, bắt một chiếc xe đến làng. Khi trời sáng, chỉ cách làng 20 dặm. Chiếc xe tôi lái đột nhiên bị hỏng, không có cách nào, tôi chỉ có thể xuống xe và gọi xe khác. Nhưng điều kỳ lạ là, khi tôi nói điểm đến là làng Yên Dân, các tài xế đều hoảng hốt bỏ chạy. Ngôi làng đó, một số cánh cửa xấu xa, tôi khuyên bạn đừng đến làng đó. Không gọi được xe, tôi chỉ có thể chọn đi bộ. Hơn 20 km, phải đi bộ 4 tiếng. Tôi vội vã đến đây mà không ăn, đồ đi được nửa đường rồi. Tôi cảm thấy đường cao tốc sân bay, hạ đường huyết, chóng mặt thỉnh thoảng ập đến. Nhưng nghĩ đến Đồng Đồng, không thể giải thích được một sức mạnh để tôi kiên trì. Cuối cùng tôi nhìn thấy một ngôi làng. Ở lối vào làng có một hòn đá giống như một cột mốc, trên đó viết chữ làng Yên Dân, một số đốm. Nhưng tôi đã biết trước về ngôi làng này, vẫn nhận ra trong nháy mắt. Tôi nhìn ngôi làng trước mặt, rất đổ nát, giống như bị bỏ hoang trong một thời gian dài. Vậy tại sao bọn buôn người lại bắt Đồng Đồng đến đây? Đồng Đồng bây giờ ở đâu? Không quan trọng, tôi lao vào làng như một con ruồi, tìm từng nhà một. Tôi vào một cái sân giống như từ đường. Đột nhiên tôi nghe thấy một tiếng kêu. Đồng Đồng, tôi đi về phía nơi phát ra âm thanh đó. Đẩy cánh cửa đó ra, chỉ thấy một cảnh cực kỳ trắng trợn. Chỉ thấy người phụ nữ trung niên kia ôm Đồng Đồng yếu ớt, đổ vào lò sưởi. Đồng Đồng của tôi. Lúc đó đầu tôi trống rỗng. Một cơn giận dữ khổng lồ ập đến với tôi chạy lên, đánh nhau với người phụ nữ đó. Người phụ nữ này không phải là kẻ buôn người mà là kẻ điên. Tôi nắm chặt cổ cô ấy. Cô ấy không nhúc nhích. Tôi mới thả cô ấy ra. Tiếng khóc của Đồng Đồng đánh thức tôi. Tôi mạnh mẽ trở lại tinh thần, ôm Đồng Đồng rồi chạy ra ngoài. Tiếp tục chạy. Không biết đã chạy bao lâu, tôi đột nhiên cảm thấy trời đất quay cuồng, ngất đi. Lúc tỉnh lại phát hiện ở bệnh viện. Mẹ tôi ở bên cạnh tôi. Đồng Đồng, tôi lo lắng đến giường bệnh bên cạnh mẹ. Đồng Đồng hét lên, tôi nhanh chóng biết được toàn bộ câu chuyện từ mẹ tôi. Mẹ tôi lo cho tôi, không báo cảnh sát như tôi nói, mà là sáng sớm đã chọn báo cảnh sát. Khi mẹ và cảnh sát tìm thấy tôi ôm Đồng Đồng ngất xỉu trên mặt đất. Đồng Đồng bị thương khắp người, may là không chết người, kẻ điên đó là kẻ buôn người. Tôi hỏi,
Cảnh sát lục soát làng nhưng không tìm thấy. Mẹ tôi nói khó. Tôi không bóp cổ cô ta. Trong đầu tôi xuất hiện tên điên kia, cảnh nhét vào lò lửa. Nếu muộn một bước, tôi không thể tưởng tượng điều gì sẽ xảy ra. Kể từ đó, tôi và Đồng Đồng gần như không thể cách nhau. Nhưng bên cạnh tôi vẫn không ngừng xảy ra những chuyện kỳ lạ. Trong nhà xuất hiện xác chó mèo và rất tàn nhẫn. Tôi luôn cảm thấy có một đôi mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Kẻ điên đó có thể ở ngay bên cạnh tôi. Đêm khuya Đồng Đồng đã ngủ rồi. Điện thoại của tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. Ra lấy chuyển phát nhanh đi. Sau lưng tôi bỗng nhiên lạnh lẽo. Tôi hoàn toàn không mua chuyển phát nhanh, cũng không ai gửi chuyển phát nhanh cho tôi. Hơn nữa có ai gửi chuyển phát nhanh vào nửa đêm không? Tôi đã đoán được người ngoài kia là ai. Tôi sợ, lại cảm thấy phấn khích. Gã điên kia cuối cùng cũng không thể không động thủ với tôi. Và cơ hội của tôi cũng đến. Chỉ có loại bỏ kẻ điên đó, tôi và Đồng Đồng mới có thể sống một cuộc sống bình thường. Tôi lặng lẽ đứng dậy, lấy một cây gậy bóng chày, đi về phía cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo. Đèn hành lang mờ. Dường như có một bóng người đứng đó. Tôi hít một hơi thật sâu, mở cửa ra. Đồng thời, cây gậy trong tay đập vào bóng người ở cửa. Nhưng một làn sương mù lại hướng về phía mắt tôi. Tôi dường như bị hỏng. Trong khoảnh khắc tiếp theo, mũi và miệng của tôi nhanh chóng ngất xỉu. Khi tôi tỉnh dậy tôi phát hiện, trong một căn phòng trống, tôi cũng nhìn rõ mặt người phụ nữ trước mắt. Các đặc điểm trên khuôn mặt của cô ấy không thể nói là kỳ lạ. Tôi muốn nhảy vào cô ta. Hắn đột nhiên kéo tôi lại. Tôi ở đây để giúp cô. Tôi thấy thật lố bịch. Gã điên này nói đang giúp tôi. Tiếp theo, tôi nghe thấy nhiều điều vô lý hơn từ cô ta. Hắn nói Đồng Đồng là quái vật. Những con mèo và con chó đó đều bị giết hết. Bây giờ vẫn là chó mèo, sau này sẽ là người. Thậm chí sẽ hủy diệt thế giới này. Con gái đáng yêu của tôi sẽ là một con quái vật. Tôi không tin một lời nào của tên điên này. Tôi đã trải qua chuyện tương tự như bạn. Hứa Trạch. Mắt tôi mở to. Tôi không bao giờ mong đợi được nghe về Hứa Trạch nữa. Là từ miệng của một kẻ điên. Nhưng hắn vẫn chưa nói xong. Cảnh sát đột nhập. Khi tôi quyết định đánh cược, còn để lại đường sau là báo cảnh sát. Khoảnh khắc cảnh sát đột nhập, bị tên điên đột nhiên quay người nhảy từ trên cửa sổ xuống. Sau này tôi thường nghĩ, phía sau người phụ nữ đó là gì? Hứa Trạch, hắn biết Hứa Trạch. Vậy chuyện gì đã xảy ra với Hứa Trạch biến mất? Đây luôn là một vụ cướp trong lòng tôi. Những người đó nói Hứa Trạch không tồn tại. Bác sĩ tâm lý nói tôi bị tấn công. Hứa Trạch là nhân cách thứ hai của tôi. Hiện tại cuối cùng cũng có người biết đến sự tồn tại của Hứa Trạch. Tôi muốn tìm tên điên đó, nhưng cô ta lại biến mất như không khí loãng. Tôi đã cố gắng nhắn tin cho tôi số đó, gọi điện thoại là số trống. Và những điều kỳ lạ cũng xảy ra. Một đoạn video ngược đãi mèo đã được đăng lên mạng. Và nhân vật chính trong video đó là một đứa trẻ 3 tuổi. Tôi nhìn cô bé trong video, luôn cảm thấy lạ lẫm. Sau đó là con hàng xóm. Khi chúng tôi tìm thấy, tất cả đều đang ôm cánh tay của những đứa trẻ nhà hàng xóm. Hắn ngẩng đầu lên nhìn tôi. Khoảnh khắc đó tôi sợ hãi. Hơi thở kinh hoàng trên người hắn. Hình như đúng là một con quái vật. Tôi cứ nhìn, gần như không thể tách rời khỏi. Đồng Đồng đôi khi cũng sẽ trở lại như cũ. Nhưng đó thực ra là ngụy trang của hắn. Bởi vì sau đó hắn sẽ cho tôi một bất ngờ lớn hơn. Cùng với hết chuyện tàn nhẫn này đến chuyện tàn nhẫn khác xảy ra. Tôi hoàn toàn tin rằng anh ta thực sự là một con quái vật. Sau đó tôi nhốt Đồng Đồng lại. Cửa sổ chống trộm. Cửa cũng được thay bằng cửa sắt chắc chắn nhất. Cả căn phòng như một cái lồng. Hôm nay tôi lại nhận được tin nhắn của người phụ nữ. Tôi ở dưới lầu. Tôi thấy người phụ nữ đó ở dưới lầu. Hắn trốn trong bóng tối. Nhìn thấy tôi không có nhiều chuyện nhảm nhí. Thời gian của tôi rất ngắn. Bạn phải nhớ từng lời tôi nói. Đồng Đồng là một con quái vật. Bạn là ma trận mà hắn chọn. Người yếu nhất sau khi sinh. Không khác gì trẻ sơ sinh bình thường. Khi lớn lên sẽ từ từ trở nên mạnh mẽ hơn. Cô bé 3 tuổi. Tôi đã thử vô số lần nhưng không thể giết hắn. Cho nên bây giờ chỉ có một cách. Trở lại quá khứ. Giết hắn khi hắn còn nhỏ. Tôi hỏi làm thế nào để quay lại quá khứ. Đến ngôi đền tổ tiên ở làng dừa. Nhảy xuống cái giếng đó. Nhưng thời gian quay lại là ngẫu nhiên. Tôi vội vàng về nhà. Mở cửa sắt trong nhà. Đồng Đồng đang ngồi trước bàn. Nhìn tôi. Mẹ ơi, con ra ngoài chơi được không? Đừng khóa Đồng Đồng được không? Lần này tôi sẽ không bị lừa bởi sự ngụy trang của hắn. Mắt tôi quét. Tôi thấy hắn giấu ở góc điện thoại dưới bàn. Tôi lặng lẽ chờ đợi. Trong khi hắn đi vệ sinh, tôi khóa cửa phòng tắm lại. Sau đó nhanh chóng rút điện thoại ra khỏi cửa. Thực ra lúc tôi bước vào cửa, cuối cùng tôi cũng nhận ra, trong vòng lặp lúc 4 giờ sáng, người mà tất cả đều sợ hãi, đó là điện thoại di động mà tôi đã giấu hết. Đó là chiếc điện thoại gọi điện thoại xuyên thời gian.
Tôi đã đến làng Yên Dân, nhảy xuống cái giếng mà người phụ nữ nói. Bạn đã bao giờ xem Inter? Tôi thấy rồi. Giống như những gì người đàn ông nhìn thấy trong lỗ đen, ở đây thời gian biến mất. Tôi rơi nhanh. Khi đứng yên, tôi thấy mình trên một con phố. Tôi quay đầu, nhìn thấy trên biển báo đường có viết 3 chữ Đường Thủy Nam. Trong khoảnh khắc đó, tôi chợt hiểu chuyện gì đang xảy ra. Kẻ muốn giết tôi chính là tôi. Lần đầu tiên quỹ đạo bình thường đều sinh ra. Lần đầu tiên tôi quay ngược thời gian để giết. Ma trận được chọn bởi quái vật của riêng tôi. Về phần vì sao lựa chọn giết chính mình, thực ra là kết quả của vô số lần thử và sai. Đó là cách duy nhất để con quái vật biến mất. Và Đồng Đồng đã sử dụng khả năng quái vật của mình để tạo ra vòng tròn để tôi sống. Lần này thì khác. Tôi lấy điện thoại di động gọi điện thoại xuyên thời gian. Mọi chuyện kết thúc rồi. Toàn văn xong, cái tiếp theo thú vị hơn.